Sau một năm cực kỳ thành công với dòng sản phẩm Galaxy A giúp lấy lại vị thế của Samsung ở phân khúc tầm trung, thì chiếc Galaxy A đầu tiên ra mắt trong năm 2020 đến từ thương hiệu này chính là chiếc Galaxy A51. Và rất may mắn hôm nay ở đây TechRoom đã có sở hữu chiếc máy này. Chúng ta cùng nhau trên tay để xem thử chiếc máy rất được mong chờ này có gì hấp dẫn nhé. Bắt đầu. Thay vì như thông thường chúng ta nói từ sau ra trước, thì hôm nay mình sẽ nói thẳng về vấn đề mình yêu thích nhất và đập thẳng vào mắt mình khi mà lần đầu tiên được gặp chiếc máy này, chính là về phần màn hình. Đây chính xác là sản phẩm tầm trung giá rẻ nhất thị trường hiện tại có thể sở hữu được màn hình nốt ruồi. Và cái màn hình nốt ruồi này thì được đặt ở giữa chứ không phải là cạnh trái hay cạnh phải giống như những cái máy khác đang có rất là nhiều trên thị trường. Tổng thể mặt trước của sản phẩm Galaxy A51 này là mình liên tưởng ngay lập tức tới chiếc Samsung Galaxy Note 10 với thiết kế mặt trước tương tự. Và nếu mà không nói tới phần công ấy, thì chúng ta nhìn thẳng vào sản phẩm này sẽ không khác gì chiếc Note 10 cả. Các viền trên sản phẩm này được xử lý vô cùng mỏng. Các bạn đã từng thấy những chiếc điện thoại Samsung viền mỏng như thế nào thì chiếc máy này còn viền mỏng hơn thế nữa. Nó mỏng tương tự như những chiếc flagship đến từ thương hiệu này, giúp cho tổng thể mặt trước của sản phẩm này vô cùng cân đối. Và ngay cả phần cầm dưới, điểm yếu của phần lớn điện thoại giá rẻ hay tầm trung trên thị trường cố tình làm viền mỏng, thì cái viền dưới của sản phẩm này cũng rất mỏng, cho mình một cái trải nghiệm mặt trước vô cùng sung sướng. Thêm một điểm cộng nữa mặt trước của sản phẩm này là mình nói hơi nhiều, chính là việc nó được làm vuông vức chứ không phải là dạng bo cong nhiều giống như phần lớn những cái điện thoại Samsung ra trong năm ngoái. Với dạng bố trí vuông vức này, mình cho một cái sản phẩm nam tính hơn và nhìn lại càng giống chiếc Note 10 hơn chứ không phải là giống những chiếc máy tầm trung của năm ngoái chúng ta từng được thấy. Về mặt thông số thì màn hình của sản phẩm này có kích thước là 6.5 inch, độ phân giải là Full HD Plus và tấm nền sử dụng chắc chắn phải là Super AMOLED trứ danh đến từ thương hiệu Samsung rồi. Độ sáng của chiếc A51 này khá là cao so với những chiếc máy Samsung tầm trung khác. Đồng thời thì về độ chi tiết, màu sắc hay là độ tương phản thì đây là một màn hình tương đối xuất sắc trong tầm giá. Cái nốt ruồi này trên máy tuy rất là nhỏ nhưng mà độ phân giải lên tới 32 megapixel. Đồng thời mặt trước của máy thì cũng có trang bị thêm vân tay bên trong màn hình như A50 và A50s. Chúng ta chỉ cần đặt vào và mở ra, nhưng mà tốc độ vẫn chậm. Điểm này thì mình không thể khen được. Chúng ta đặt sang mặt sau để chiêm ngưỡng cái phần ngoại thất của sản phẩm này. Thì chúng ta đang có ở đây là cụm 4 camera được đặt trong một cái hình vuông. Và các bạn có thể không thích cái kiểu bố trí như thế này, nhưng mà mình nghĩ các bạn sẽ phải dần quen, bởi vì đây chính là cái xu hướng thiết kế trong năm nay để giống một thương hiệu nào đó chúng ta đều biết. Ở đây chúng ta sẽ có 4 camera, độ phân giải lần lượt là 48 chấm, khẩu độ f2.0 cho cái camera chính. Chúng ta sẽ có thêm camera góc rộng như bình thường, góc 123 độ. Camera thứ ba chắc chắn rồi là camera 5 megapixel dùng để đo độ sâu trường ảnh và giúp chụp xóa phông tạo ra cái hiệu ứng bokeh này nọ. Và cuối cùng, lần đầu tiên trong một sản phẩm của thương hiệu Samsung, chúng ta sẽ có camera macro dùng để chụp sâu bọ hay là cây cối gì đó. Và cái camera macro này nó vượt trội hơn so với những chiếc camera macro khác đã từng xuất hiện trên thị trường, ở điểm là độ phân giải của nó là 5 megapixel chứ không phải là chỉ là 2 chấm. Ảnh 2 chấm bây giờ thì gần như là không dám up lên mạng xã hội luôn, do vậy nên là với độ phân giải cao hơn. Và mình đã test nhanh một vài tấm ảnh ở đây thì camera macro của máy mình đánh giá là hoàn toàn vẫn có thể sử dụng ảnh chụp từ camera macro này để đăng lên mạng xã hội được. Da quên mất, lúc nãy đang nói về mặt lưng cái tự nhiên nhảy vào camera luôn. Quay lại thì chiếc máy này có cái mặt lưng có cái họa tiết sọc bắt chéo, nó hơi bất quy tắc một chút nhưng mà nó lại giống với chiếc Galaxy A50s chúng ta đã từng thấy hồi năm ngoái với những họa tiết tương tự như thế này. Nhưng mà với cái phiên bản màu xanh của mình ấy, thì chúng ta sẽ có thêm các cái sọc ở cái phần đường chéo bên dưới như thế này. Và hoàn toàn trên mặt lưng này chỉ có cụm camera, logo Samsung cùng với đó là các họa tiết thôi chứ không hề có vân tay. Bởi vì mình nói lúc nãy rồi, chúng ta đã có vân tay bên trong màn hình nên giúp tổng thể mặt lưng trở nên liền lạc và hấp dẫn hơn. Tuy nhiên chiếc máy này vẫn được làm full hoàn toàn bằng nhựa, tức là kể cả mặt lưng hay phần khuôn viền không hề có một chút kim loại nào ở đây cả. Đây có thể là một điểm trừ đối với nhiều người, nhưng mà đổi lại thì sản phẩm này sẽ có trọng lượng rất nhẹ. Dù có một màn hình rất lớn và một viên pin cũng tương đối to, nhưng mà cảm giác cầm nắm và trọng lượng của chiếc Galaxy A51 này là cực kỳ thoải mái và không gây bất cứ một chút khó chịu nào khi mình cầm nắm. Trọng lượng của máy mình đánh giá là một trong những chiếc máy tầm trung nhẹ nhất trong thời điểm hiện tại. Và nhờ việc được bo cong rất nhiều, các vết tiếp nối thực là xử lý tỉ mỉ nên là khi cầm nắm thì cực kỳ thoải mái. Nói về cấu hình của sản phẩm này thì mình hoàn toàn chưa có thông tin chính thức là Samsung sẽ trang bị con chip gì trên máy, nhưng mà theo những phần mềm mình kiểm tra được thì nó sẽ chạy 9611, một bản nâng cấp nhẹ của 9610 và đã từng xuất hiện trên chiếc Galaxy A50s. Dung lượng RAM là 6GB. Đây là một cái cấu hình hoàn toàn ổn với điểm AnTuTu chấm được khoảng 175.000 điểm. Và khi mình chơi PUBG hay là Liên Quân thì thiết lập đồ họa là rất cao khi mà so với những con chip tầm trung khác. Viên pin của máy vẫn có dung lượng là 4000 mAh như đã chia sẻ và được sạc qua cổng USB Type-C. Mình không có hộp nên mình không biết là lần này công nghệ sạc nhanh có nâng cấp gì hay không.
Nhưng mà đúng như truyền thống thì chúng ta sẽ có thêm cục sạc nhanh 15W vào trong hộp của máy. Đặc điểm cuối cùng mình muốn chia sẻ chính là One UI 2.0. Đây có lẽ là chiếc máy chính hãng đầu tiên của Samsung tại thị trường Việt Nam được trang bị cái hệ điều hành mới này. Với cái giao diện mới, tuy thay đổi không quá nhiều về mặt hình thức chúng ta nhìn thấy, nhưng mà tính năng thì update rất là nhiều. Một trong số đó là chiếc máy này đã được nâng cấp lên thẳng Android 10 để có thêm cái thanh điều hướng mới dùng để chuyển đổi nhanh về các ứng dụng rất là tuyệt vời này. Ngoài ra thì chúng ta sẽ cũng có thêm các cái phiên bản mới liên quan tới việc quản lý thiết bị hay là Digital Web Link. Đó là toàn bộ những gì mình muốn chia sẻ về chiếc Samsung Galaxy A51 này đến từ thương hiệu Samsung. Vấn đề quan trọng cuối cùng chính là giá bán. Bây giờ thì mình vẫn chưa biết giá, nhưng mà khi video này lên thì mình sẽ cập nhật bên dưới phần bình luận của video này để biết chính xác là giá bán của sản phẩm này tại thị trường Việt Nam. Bởi vì sản phẩm này cũng hoàn toàn chưa hề ra mắt trên toàn cầu luôn. Rất may mắn, có thể là mình là một trong những người đầu tiên trên thế giới được trên tay cái sản phẩm này. Tổng thể lại thì mình quá ấn tượng với màn hình của máy này đi, nhưng mà những phần còn lại thì có lẽ nó quá giống chiếc A50s đã từng ra mắt trước đây, trừ thêm một cái cụm camera macro. Nói chung cái màn hình chính là điểm nổi bật nhất trên sản phẩm này, và những bạn nào cũng chót yêu một cái màn hình nốt ruồi mà viền mỏng lại vuông vức thế này thì có lẽ đó là một trong những sự lựa chọn các bạn nên nghĩ tới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video lần này của TechRoom. Mình chắc là sẽ làm thêm một vài bài so sánh hay đánh giá gì nữa về chiếc máy này, nên các bạn có yêu cầu gì thì đừng quên comment bên dưới phần bình luận của video. Xin chào và hẹn gặp lại. Nhớ subscribe để xem thêm.